buổi cầu hôn bí mật của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận, một tình yêu đẹp đến từ hai phía. Dư luận mạng xã hội Hoa ngữ những ngày gần đây đang dậy sóng khi những hình ảnh ngọt ngào của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận xuất hiện dày đặc trên các trang tin giải trí, mạng xã hội và cả những diễn đàn lớn nhỏ. Cặp đôi được người hâm mộ yêu ái gọi là cặp trời sinh này dường như đang khiến cả làng giải trí phải tan chảy trước sự ăn ý, tình cảm và đặc biệt là cách họ đối xử với nhau mỗi khi xuất hiện chung. Và mới đây, trong một buổi phỏng vấn đặc biệt sau khi hoàn thành dự án phim mới, Hứa Khải đã khiến khán giả vỡ òa khi nói một câu khiến mọi con tim phải rung động: tình yêu đến từ hai phía, tôi rất vui khi được sánh đôi cùng em. Câu nói ngắn gọn nhưng lại chứa đựng biết bao tình cảm và chân thành, khiến ai nghe cũng phải mỉm cười. Người mà anh nhắc đến không ai khác chính là Đàm Tùng Vận, cô gái với nụ cười tươi như nắng và ánh mắt biết nói, người đã đồng hành cùng anh trong nhiều dự án phim và dường như cũng là người khiến trái tim anh không thể yên bình. Nếu phải chọn ra một cặp đôi có phản ứng hóa học, tự nhiên và cuốn hút nhất trong những năm gần đây, thì chắc chắn Hứa Khải Đàm Tùng Vận sẽ nằm trong top đầu. Từ khi hợp tác trong các bộ phim thanh xuân và tình cảm lãng mạn, họ đã cho khán giả thấy được sự kết hợp hoàn hảo giữa một chàng trai mạnh mẽ, trầm ổn và một cô gái ngọt ngào, ấm áp. Cả hai như thể được sinh ra để dành cho nhau trên màn ảnh. Từng ánh nhìn, từng nụ cười, từng cử chỉ đều khiến người xem phải tim đập loạn nhịp. Trong các buổi quảng bá phim, khán giả từng chứng kiến cảnh Hứa Khải chủ động kéo ghế cho Đàm Tùng Vận, nhẹ nhàng chỉnh micro giúp cô, hay đôi khi chỉ là một cái liếc mắt đầy tình cảm khi cô đang nói chuyện. Còn Đàm Tùng Vận, mỗi lần nhắc đến Hứa Khải, đều mỉm cười thật tươi, như thể chỉ riêng cái tên ấy thôi đã đủ khiến tim cô ấm áp. Có người nói, giữa họ không chỉ là tình đồng nghiệp, mà còn là sự đồng điệu trong tâm hồn, và quả thật, càng ngày, khán giả càng cảm nhận được điều đó. Trong buổi phỏng vấn gần đây, khi được hỏi về mối quan hệ với Đàm Tùng Vận, Hứa Khải không né tránh, cũng không nói vòng vo như nhiều nghệ sĩ khác. Anh cười nhẹ và đáp, giữa chúng tôi có một sự thấu hiểu đặc biệt. Có thể nói, tình cảm không phải lúc nào cũng đến từ một phía. Khi cả hai đều cùng nhau cố gắng, cùng hướng về nhau, thì đó mới là điều đáng quý nhất. Tôi rất vui khi được sánh đôi cùng em, chỉ một câu nói thôi, nhưng đủ để khiến hàng triệu con tim rung động. Trên Weibo, từ khóa thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vận thăng tình yêu hai phía thăng và thăng tôi rất TV khi được sánh đôi cùng ngầm thăng nhanh chóng leo lên top tìm kiếm. Fan hâm mộ của cả hai thậm chí còn phát sốt khi chia sẻ lại những khoảnh khắc ngọt ngào của họ từ trước đến nay. Cái nhìn trìu mến trong hậu trường, bàn tay vô thức đan vào nhau trong lễ trao giải, và ánh mắt Hứa Khải không thể rời khỏi Đàm Tùng Vận mỗi khi cô cười. Những điều đó, dù nhỏ bé, nhưng lại chân thực và đầy cảm xúc. Sau khi đoạn phỏng vấn của Hứa Khải lan truyền, Đàm Tùng Vận cũng bị giới truyền thông bủa vây bằng hàng loạt câu hỏi. Thay vì né tránh, cô chỉ khẽ cười, đáp lại một cách nhẹ nhàng nhưng đầy ẩn ý. Cảm ơn anh ấy vì đã nói những lời rất dễ thương. Tôi nghĩ, có đôi khi, chỉ cần sự chân thành là đủ để khiến trái tim người khác rung động. Nụ cười ấy, ánh mắt ấy, khiến ai nhìn cũng cảm thấy như thể cô đang che giấu một niềm hạnh phúc thầm kín. Khán giả bắt đầu tự hỏi, phải chăng tình cảm của họ không còn là tin đồn, mà đã thật sự chớm nở ngoài đời. Đàm Tùng Vận từng chia sẻ trong một talk show rằng, tôi không thích tình yêu quá ồn ào, tôi thích một người khiến tôi cảm thấy an toàn, có thể cùng nhau đi qua những điều bình dị nhất. Và thật trùng hợp, Hứa Khải lại là kiểu người như thế. Anh không phô trương, không phóng đại, chỉ âm thầm quan tâm, chăm sóc và lặng lẽ đứng sau bảo vệ. Nhiều fan từng bắt gặp anh dừng lại giữa buổi quay để đỡ chiếc áo khoác cho Đàm Tùng Vận khi cô bị lạnh, hay cẩn thận chỉnh lại tóc mái cho cô trước khi lên sân khấu. Đó không phải là những hành động được dàn dựng, đó là sự tự nhiên khi một người đàn ông thật lòng quan tâm đến một người phụ nữ. Trước đây, cộng đồng fan vẫn thường gọi vui cặp đôi này là thuyền Hứa Đàm và luôn cố gắng tìm kiếm hint để chứng minh rằng họ thật sự đang yêu. Nhưng giờ đây, có lẽ chẳng cần đẩy thuyền nữa, vì con thuyền đó đã tự trèo và đang cập bến hạnh phúc rồi. Nhiều người bình luận, nếu Hứa Khải nói, tôi rất vui khi được sánh đôi cùng em, thì Đàm Tùng Vận chính là người khiến anh ấy tin vào tình yêu. Cảm ơn hai người vì đã cho chúng tôi tin rằng tình yêu thật sự vẫn tồn tại trong showbiz. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, hai con người tưởng chừng như đến từ hai thế giới khác nhau, lại tìm thấy điểm chung trong ánh sáng của nhau. Cô là mặt trời ấm áp, còn anh là bầu trời lặng lẽ nhưng vững vàng. Và khi họ đứng cạnh nhau, cả thế giới như sáng bừng lên một lần nữa. Dù họ có thừa nhận hay không, dù tình yêu ấy có được công khai hay chỉ âm thầm tồn tại sau ánh đèn sân khấu, thì chỉ riêng cách họ nhìn nhau, cách họ mỉm cười, cũng đủ khiến tất cả tin rằng. Bạn có muốn mình viết phần tiếp theo kể về buổi cầu hôn bí mật của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận, phần nối dài cảm xúc này để tạo thành truyện phim ngắn 15 phút không? Đêm Thượng Hải lấp lánh như một tấm thảm kim cương, dòng người vẫn nhộn nhịp, đèn xe phản chiếu lên mặt sông Hoàng Phố tạo thành hàng ngàn ánh sáng mờ ảo. Ở một góc yên tĩnh trong khu vườn trên tầng thượng của một tòa nhà cao tầng, mọi thứ đã được chuẩn bị tỉ mỉ, ánh đèn vàng nhẹ,
những bông hồng trắng tinh khôi xếp thành hình trái tim và giữa đó, một chiếc nhẫn lấp lánh nằm gọn trong chiếc hộp nhung đen. Hứa Khải đứng đó, trong bộ vest màu xanh đậm, ánh mắt anh không giấu được vẻ hồi hộp, xen lẫn một chút lo lắng. Anh nhìn quanh, rồi khẽ cười, không ngờ mình một người từng đóng vai tướng quân, từng diễn qua hàng trăm cảnh quay gay cấn mà hôm nay lại run đến mức tim muốn nhảy ra khỏi lồng ngực chỉ vì chờ một người con gái đến. Anh thở sâu, đêm nay, anh sẽ nói ra điều mà anh đã giấu trong lòng suốt 3 năm. Cánh cửa thang máy mở ra, và Đàm Tùng Vận xuất hiện. Cô mặc chiếc váy trắng đơn giản, mái tóc buông nhẹ, gió đêm thổi khẽ khiến vài lọn tóc bay lên. Khi ánh mắt cô chạm vào không gian ngập tràn ánh sáng ấy, cô khẽ sững người. Anh, làm tất cả những thứ này sao? Cô hỏi, giọng khẽ run. Hứa Khải đáp, bước lại gần, nụ cười hiền như ánh trăng, tất cả là vì em. Tiếng nhạc vang lên bản Perfect của Ed Sheeran nhẹ nhàng, sâu lắng. Hứa Khải đưa tay ra, khẽ nắm lấy tay Đàm Tùng Vận. Em biết không, trong những năm tháng làm diễn viên, anh đã từng diễn nhiều cảnh cầu hôn, nhưng hôm nay, lần đầu tiên anh cảm thấy tim mình thật sự run rẩy, vì đây không phải là diễn nữa. Đàm Tùng Vận nhìn anh, ánh mắt long lanh. Anh Khải, anh đang nghiêm túc. Tùng Vận à, anh khẽ cắt lời cô, anh muốn hỏi em điều mà anh đã giữ trong lòng từ rất lâu. Anh quỳ xuống, mở chiếc hộp nhẫn, ánh sáng từ viên kim cương phản chiếu lên gương mặt cô, khiến khoảnh khắc ấy trở nên rực rỡ hơn bao giờ hết. Đàm Tùng Vận, từ lần đầu tiên gặp em, anh đã biết mình không thể rời mắt khỏi nụ cười ấy. Anh từng nghĩ đó chỉ là cảm xúc nhất thời, nhưng năm tháng trôi qua, anh nhận ra, dù em ở đâu, anh vẫn luôn dõi theo. Em từng nói, tình yêu đẹp nhất là khi hai người cùng nhìn về một hướng, và anh muốn nói với em rằng, anh muốn đi cùng em đến hết con đường đó. Anh nhìn sâu vào mắt cô, giọng nghẹn lại. Tùng Vận, em sẽ cưới anh chứ? Không gian như ngưng đọng, Đàm Tùng Vận đưa tay lên che miệng, đôi mắt rưng rưng. Cô không nói gì, chỉ lặng lẽ gật đầu. Hứa Khải bật cười một nụ cười vừa nhẹ nhõm vừa hạnh phúc. Anh đứng dậy, ôm cô vào lòng, cả thế giới như biến mất, chỉ còn hai người giữa trời sao. Anh biết không, cô nói khẽ trong vòng tay anh, em đã từng nghĩ nếu có người khiến em muốn dừng lại, thì người đó phải thật đặc biệt. Và hôm nay, em đã tìm thấy người ấy. Anh siết chặt tay cô hơn, đáp nhẹ bên tai. Anh hứa, dù có chuyện gì xảy ra, anh cũng sẽ không buông tay em. Sau màn cầu hôn, họ cùng ngồi bên lan can, ngắm nhìn thành phố rực rỡ phía xa. Hứa Khải lấy ra một cuốn sổ nhỏ, trong đó là những bức ảnh chụp chung, những tấm vé máy bay và cả những bức thư anh chưa từng gửi. Anh ghi lại mọi khoảnh khắc có em, vì sợ rằng nếu quên đi, anh sẽ đánh mất một phần cuộc sống của mình. Anh ngốc thật đấy, cô cười khúc khích, nhưng em thích sự ngốc nghếch này. Họ cùng nhau bật cười, ánh mắt chạm nhau dưới ánh trăng. Đêm ấy, không có khán giả, không có ống kính, chỉ có hai trái tim cùng đập chung một nhịp. Trước khi rời đi, Hứa Khải nắm tay Đàm Tùng Vận thật chặt. Ngày mai, có thể cả thế giới sẽ biết chuyện này, nhưng anh không sợ, vì tình yêu này không cần phải che giấu nữa. Anh chỉ cần em, Tùng Vận à, chỉ cần em. Cô nhìn anh, khẽ gật đầu. Vậy thì từ nay, em sẽ cùng anh đi qua mọi bão giông, được chứ? Anh cười nụ cười hiền hậu mà bao người từng yêu mến. Anh chờ câu nói này của em, lâu lắm rồi. Sáng hôm sau, mạng xã hội tràn ngập tin tức Hứa Khải cầu hôn Đàm Tùng Vận trên sân thượng Thượng Hải, lời hứa từ trái tim. Video ghi lại khoảnh khắc ấy lan truyền chóng mặt, không ai ngờ rằng, sau bao năm đẩy thuyền, câu chuyện giữa họ lại có cái kết ngọt ngào đến vậy. Và trong mỗi bình luận, hàng ngàn người viết cùng một điều, đây không còn là phim nữa, đây là một tình yêu thật.